Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 29 với tựa đề Mời Kiểm Tra Đi phần 2. Xin mời các bạn lắng nghe. Dược Thiên Hoa cũng đang đợi Trầm Tường. Trong lòng âm thầm kinh hỉ, hắn cho rằng Trầm Tường phải thua không thể nghi ngờ. Hắn rất nhanh sẽ có thể thắng được huyết linh chi ngàn năm cùng địa ngục linh chi. Hơn nữa hắn có thể có dương danh Nam Vũ Quốc. Trầm Tường không để người ta chờ bao lâu, hắn thở ra một hơi dài nói: rốt cuộc luyện xong rồi. Thấy Trầm Tường lên tiếng, tất cả mọi người an tĩnh lại, chỉ nghe thấy Dược Thiên Hoa châm chọc nói: cái kia thì thế nào? Ngươi còn không phải sẽ thua sao? Trầm Tường cười nhạt xoa xoa mồ hôi trên trán nói: ta luyện chế ra 3 hạt tẩy tủy đan, mời kiểm tra. 3 hạt tẩy tủy đan này làm cho tất cả mọi người đều ngây người như phỗng, khó có thể tin. Bọn hắn đều hoài nghi mình nghe lầm. Trầm Tường luyện chế lại có thể là phàm cấp trung phẩm tẩy tủy đan. Đây cũng là đan dược quý hơn rất nhiều so với linh nguyên đan kia. Không thể nào, hắn mới 16 tuổi, tuyệt đối không thể luyện chế ra tẩy tủy đan. Linh đan các chủ hét lên quái dị. Một bên nhảy lên đài cao, một ít trưởng lão cũng dồn dập bay nhanh lên. Trầm Thiên Hộ càng rất sớm đi tới bên người Trầm Tường. Trầm Tường, hiện tại không phải là thời điểm nói giỡn đâu con. Dược Thiên Hoa cũng không thể nào tin nổi Trầm Tường có thể luyện ra tẩy tủy đan. Phần lớn mọi người ở đây cũng không thể tin tưởng nổi. Trầm Tường mặt lộ vẻ mỉm cười, hờ hững nói: mời các vị kiểm tra đi. 2 lò luyện đan đồng thời mở ra. Lò luyện đan của Dược Thiên Hoa là 5 hạt dược hoàng màu xanh, mà lò luyện đan của Trầm Tường là 3 hạt đan màu đen. Dược Thiên Hoa luyện chế ra 5 hạt linh nguyên đan, Trầm Tường chính là 3 hạt tẩy tủy đan. Một tên trưởng lão trầm gia nói, âm thanh rất là kích động. Trầm gia xuất hiện một thiên tài luyện đan, chỉ cần là người trầm gia sẽ giống như hắn, kích động cực kỳ. Dược Thiên Hoa cùng Dược gia trưởng lão nhìn 3 hạt đan dược đen thui kia, ngửi cố đan hương này, đây đúng là tẩy tủy đan. Mà linh đan các chủ cũng cầm lấy một hạt đếm xem xét tỉ mỉ. Đây đúng là tẩy tủy đan, hơn nữa phẩm chất rất tốt. Này thật là cho người khó có thể tiếp thu. Một cái tiểu hoa nhi dĩ nhiên có thể luyện ra loại đan dược này. Linh đan các chủ kinh thán liên tục, khắp muôn mặt là thần tình phức tạp. Đột nhiên hắn cảm giác mình sống 70, 80 năm qua đều sống uổng. Trong quảng trường dâng lên một trận kinh thô. Sau khi đạt được xác nhận, mọi người khiếp sợ không gì sánh nổi. Bọn họ là tận mắt nhìn xem quá trình luyện đan. Trầm Tường xác thực không có làm trò gì, đúng là luyện ra phạm cấp trung phẩm tẩy tủy đan. Sự tình Trầm Tường không có linh mạch sớm đã bị người quên mất. Lúc này hắn ở trong lòng mọi người chính là một luyện đan sư tiềm lực to lớn. Dược Thiên Hoa mặt xám như tro tàn, trên gương mặt tuấn tú kia tràn ngập phẫn nộ, đố kỵ, hung tàn. Nếu như có thể, hắn hận không thể giết chết Trầm Tường, bởi vì hắn cảm thấy thua Trầm Tường là một loại sỉ nhục. Đánh cược thua, lấy đồ vật ra đi. Trên mặt Trầm Tường mang theo nụ cười nhàn nhạt, nhưng ở trong mắt Dược Thiên Hoa chính là khinh miệt cười nhạo, làm cho trong lòng Dược Thiên Hoa phẫn hận không ngớt. Dược gia trưởng lão kia run cả người là bị tức giận. Chỉ là bởi vì thua mà tức giận. Dược gia bọn họ không chỉ thua đồ vật, còn thua danh tiếng. Dược gia thiên tài bọn họ không bằng một người không có linh mạch của Trầm gia. Dược gia trưởng lão rất không tình nguyện đem tiền đặt cược giao cho Trầm Tường.
Thú đang ngàn năm to bằng trứng gà, xem ra giống như là một viên lục bảo thạch, lưu động bên trong đều là tinh nguyên của yêu thú ngàn năm. Thiên văn quả kia thì lớn như quả táo, cầm lên rất nặng, nắm trong tay có thể cảm giác năng lượng ẩn chứa bên trong. Đạt được hai loại tài liệu luyện đan chân quý này, trong lòng Trầm Tường một trận mừng thầm. Nếu như luyện thành đan dược, thực lực của hắn có thể tăng lên rất nhanh. Trầm Tường, ta muốn luận võ cùng ngươi. Dược Thiên Hoa rút bảo kiếm bên hông ra, đằng đằng sát khí nói. Trầm Tường có thể đánh bại phàm võ cảnh 7 tầng, Dược Thiên Hoa tự nhiên không thể thắng, vì lẽ đó người Trầm gia cực kỳ yên tâm. Trầm Thiên Hộ khẽ thở dài. Người trẻ tuổi, tuyệt đối đừng tự đại, bằng không sẽ chịu thiệt. Lúc này tâm tình của Trầm Thiên Hộ hết sức kích động, nhi tử của mình chẳng những có thể luyện ra Tẩy Tủy Đan, còn kiếm được 2 phần tài liệu luyện đan chân quý. So thì so, nếu như thương gân động cốt, cũng đừng trách ta, dù sao quyền cước không có mắt. Trầm Tường chậm rãi nói. Trầm gia trưởng lão cùng Trầm Thiên Hộ đã thối lui đến một bên, mà Dược gia trưởng lão thì có chút bận tâm. Hắn sống đến mấy chục năm, nhìn ra được Trầm Tường bất phàm, cũng không phải kẻ bất lực, không có linh mạch như trong truyền thuyết. Thiên Hoa, người có nắm chắc thắng hắn không? Dược gia trưởng lão trầm giọng nói. 10 phần nắm chặt. Là ta phàm võ cảnh 5 tầng, hơn nữa đều là tu luyện võ công thượng thừa. Dược Thiên Hoa nén giận nhìn Trầm Tường, hận không thể giết chết Trầm Tường. Dược, chỉ là giảng luận bàn, người đừng lấy tính mạng hắn, dù sao chúng ta đều đang ở bên trong Trầm gia. Dược gia trưởng lão nói xong liền rời khỏi đài cao. Trần Tường cảm thấy có chút buồn cười. Trước đó người khác cảm thấy hắn không thể luyện chế ra đan Tẩy Tủy Đan, hiện tại Dược Thiên Hoa lại còn cho là thực lực hắn rất yếu. Nếu như tỷ thí, vậy phải có chút tiền đặt cược mới được. Trầm Tường cười dài mà nói. Thấy Dược Thiên Hoa không nói gì, Trầm Tường biết Dược gia đã đánh cược không nổi. Trầm Tường cười nói. Nếu như ngươi thắng, thú đan ngàn năm cùng thiên văn quả liền trả lại cho ngươi. Nếu như thua, như vậy linh đan các chủ ngươi phải gia nhập Trầm gia chúng ta, trở thành luyện đan sư của Trầm gia chúng ta. Hơn nữa ta còn muốn một nửa linh dược của linh đan các, như thế nào? Linh đan các trở thành sản nghiệp Dược gia, đã nói lên linh đan các chủ bị Dược gia lôi kéo, mà linh đan các chủ ở phương diện luyện đan cũng có trình độ nhất định. Vì lẽ đó Trầm Tường muốn kéo người này về Trầm gia. Không thành vấn đề, linh đan các là sản nghiệp của Dược gia chúng ta. Dược gia trưởng lão đáp ứng rất sảng khoái. Dưới cái nhìn của hắn, chỉ là một người luyện đan cùng một ít linh dược mà thôi. Dược gia bọn họ không thiếu những thứ này, huống chi Dược Thiên Hoa có 10 phần nắm chặt sẽ thắng. Các bạn vừa nghe xong tập 29 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Mời kiểm tra đi phần 2. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc cho các bạn nghe tiếp tập 30 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Thiên Hộ Bảo Sát Quyền. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại.